Trong một cuộc sống mà ai cũng nói đến tiền thì chúng ta phải đặt câu hỏi là in tiền có khó không, và vì sao mà nhiều nước không tự in tiền được, Việt Nam đã tự in tiền được hay chưa? Nói về lịch sử của tiền, cụ thể ở đây là tiền giấy, thì tiền giấy ra đời sớm nhất ở Trung Quốc quãng thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 10. Nhà Đường đặc biệt phát triển mạnh dưới thời nhà Tống nữa. Ban đầu thì thương nhân gửi tiền đồng cho nhà buôn lớn hoặc chính quyền, đổi lại một tờ giấy ghi nhận số tiền đã gửi. Tờ giấy đó có thể mang đi buôn bán thay cho tiền thật. Lúc đầu thì rất tiện và rất được ưa chuộng. Chúng ta hay xem phim mà gọi là ngân phiếu. Nhưng cũng chính ở Trung Quốc, người ta sớm nhận thấy mặt tối của tiền giấy. Khi nhà nước in quá nhiều để bù chi tiêu, tiền mất giá rất nhanh và lạm phát xảy ra. Đây là một trong những bài học đầu tiên của lịch sử. Tiền giấy tiện nhưng cực kỳ nguy hiểm nếu mà quản lý không tốt. Ở châu Âu, tiền giấy xuất hiện muộn hơn khoảng 10 thế kỷ. Đến thế kỷ thứ 17 thì nó mới bắt đầu xuất hiện. Ban đầu các ngân hàng phát hành giấy biên nhận cho gửi vàng vào đấy. Người cầm giấy có thể đổi lại vàng bất kỳ lúc nào. Dần dần thì người ta tin vào tờ giấy hơn là đòi vàng, và tiền giấy trở thành phương tiện thanh toán chính thức. Bước ngoặt lớn xảy ra khi các quốc gia tách tiền giấy khỏi vàng. Thay vì tờ giấy đổi được vàng, tiền giấy trở thành lời hứa của nhà nước. Nhà nước cam kết số tiền này có giá trị, tờ giấy này có giá trị, được chấp nhận trong toàn xã hội. Từ đây, tiền giấy hiện đại ra đời. Thế thì tiền giấy được in như thế nào? Có giống như trong mấy bộ phim mà chúng ta hay xem hay không? Về mặt cơ bản thì tiền giấy sẽ được in theo quy trình như thế này. Trước hết là ngân hàng trung ương của một quốc gia quyết định sẽ in bao nhiêu tiền, khi nào in và in để làm gì. Con số này tất nhiên không phải tùy hứng mà dựa trên tăng trưởng kinh tế, lạm phát, nhu cầu tiền mặt, tốc độ lưu thông và cả tâm lý thị trường. In thiếu thì kinh tế khát tiền, mà in thừa thì lạm phát sẽ xuất hiện. Khi quyết định đã có thì tiền giấy sẽ bước vào khâu kỹ thuật. Sau đó là thiết kế bảo an, nào là hình chìm, nào là cửa sổ polymer, nào là mực đổi màu, nào là chữ siêu nhỏ, nào là những hoa văn nọ kia. Khâu in chính là đỉnh cao công nghệ. Máy in là loại giá cực cao, vận hành chậm, chính xác đến mức đường nét giống như dấu vân tay của nhà in, không thể bắt chước được. Cuối cùng tiền được kiểm tra, loại lỗi, đánh số, đóng gói, niêm phong, chuyển về kho tiền của quốc gia, rồi mới lưu hành qua hệ thống ngân hàng. Một tờ tiền từ lúc thai nghén đến khi nằm trong ví của bạn có thể mất nhiều tháng, thậm chí là cả năm. Hãy lấy ví dụ về đồng đô la Mỹ, đồng tiền được in giải nhiều nhất ở trên phim. Đồng đô la Mỹ chính là cách dễ hiểu nhất để thấy vì sao in tiền không phải cứ có máy in là làm được. Đô la Mỹ không chỉ là tiền của Mỹ mà còn là đồng tiền dự trữ toàn cầu, được lưu thông, được cất giữ và được soi xét ở mọi nơi trên thế giới. Vì vậy mỗi tờ đô la Mỹ ngay từ khi sinh ra đã phải đạt tiêu chuẩn cực kỳ cao, cao hơn phần lớn những đồng tiền khác trên hành tinh. Trước hết, vật liệu giấy đã là một rào cản gần như không thể vượt qua. Nhìn thì gọi là tiền giấy mà chưa chắc đã là giấy đâu. Đô la Mỹ không làm từ giấy gỗ như giấy in thông thường mà là hỗn hợp, 75% cốt tông và 25% là lanh. Loại giấy này có độ dai, độ bền và cảm giác cầm tay rất đặc trưng, vò không nát, gập không rách, để lâu không ố. Quan trọng hơn, giấy này không được bán thương mại, nó chỉ được sản xuất cho tiền đô la Mỹ theo những hợp đồng độc quyền. Điều đó có nghĩa là kẻ làm giả dù có công nghệ in tốt đến đâu, có máy in tốt đến đâu, có khuôn in tốt đến đâu cũng gần như không thể tiếp cận đúng nền của tờ tiền. Sau vật liệu là kỹ thuật in lõm, thứ mà khiến hầu hết máy in dân sự bình thường phải bó tay. Đô la Mỹ được in bằng kỹ thuật in gọi là intaglio, tức là mực được ép từ rãnh khắc sâu trên bản in thép lên giấy dưới áp lực cực lớn. Kết quả là mực nổi lên khỏi bề mặt giấy. Sờ tay vào chữ, tóc chân dung, cổ áo đều cảm nhận được độ gồ. Máy in laser bình thường thì chỉ tạo được hình phẳng chứ không thể tạo được cảm giác này. Muốn in lõm cần máy in nặng hàng chục tấn, khuôn khắc siêu chính xác và quy trình vận hành chặt chẽ. Chỉ riêng cái chi phí đầu tư cái máy in này đã đủ loại bỏ phần lớn những tổ chức làm giả không đủ tiền để mà đầu tư, mà có đầu tư thì cũng không lãi. Tiếp theo là mực đổi màu, một trong những chi tiết đánh gục các bản sao nhìn bằng mắt thường có vẻ rất giống. Trên các mệnh giá lớn của đô la Mỹ, con số mệnh giá sẽ đổi màu khi nghiêng tờ tiền dưới ánh sáng. Ví dụ từ xanh sang đen hoặc là từ xanh sang cái màu nào đó. Đây không phải là mực in màu thông thường mà là mực quang học, chứa những hạt kim loại siêu nhỏ được sắp xếp theo cấu trúc nhất định. Góc nhìn thay đổi thì cách phản xạ ánh sáng cũng thay đổi. Nếu không có đúng công thức hóa học và dây chuyền trộn mực chuyên dụng, màu sẽ đổi sai, màu đổi không đều hoặc hoàn toàn không đổi. Một lớp bảo vệ khác đó là chữ siêu nhỏ và hoa văn vi mô, thứ mà mắt thường gần như không nhận ra. Trên đồng đô la Mỹ có những dòng chữ nhỏ đến mức phải dùng kính lúp mới đọc được. Nếu in bằng máy thường thì chữ sẽ bị bệt, vỡ nét hoặc biến thành những chấm mực không rõ hình dạng. Với các thiết bị kiểm tra chuyên dụng của ngân hàng, những lỗi này hiện lên rất rõ. Chưa dừng lại ở đó, đô la Mỹ còn có dây bảo an nằm trong lòng giấy. Không phải là dán lên bề mặt. Dây này phát sáng dưới tia UV với màu sắc khác nhau tùy mệnh giá và có chữ chạy dọc ở bên trong.
Việc đặt chính xác dây bảo an và giữa tờ tiền trong quá trình sản xuất đòi hỏi máy móc đồng bộ từ khâu làm giấy đến khâu in, và đây là thứ các xưởng in lậu gần như không thể làm được. Cuối cùng là yếu tố thường bị bỏ qua nhưng lại cực kỳ quan trọng, là chuỗi số series và hệ thống kiểm soát. Mỗi tờ đô la Mỹ có số series riêng được theo dõi trong các đợt phát hành. Khi tiền đi vào ngân hàng, máy kiểm tra không chỉ soi hình ảnh mà còn đối chiếu logic phát hành. Một loạt số đẹp nhưng xuất hiện sai thời điểm, sai khu vực cũng có thể bị nghi ngờ. Nghĩa là kể cả khi làm giả được một tờ gần giống thật, việc đưa nó vào lưu thông vẫn là một bài toán cực khó. Thế nên chúng ta thấy là cái tờ đô la Mỹ là cái tờ mà người ta chỉ làm giả trên phim mà thôi. Thế nên tại sao nhiều nước không tự in tiền được mà phải nhờ nước khác, thì đô la Mỹ là một ví dụ. Tất nhiên ví dụ này cao siêu, thế còn với những tờ in bình thường thì sao? Tờ tiền bình thường thì sao? Nhiều nước không in được thật bởi vì in tiền thì đòi hỏi tiền nhiều, đòi hỏi công nghệ lớn. Một nhà máy in tiền đúng chuẩn không phải là in sách, in báo mà là tổ hợp công nghệ cao với máy in, với giấy chuyên dụng, với mực đặc biệt, với hệ thống kiểm soát an ninh nhiều lớp. Chi phí xây dựng và vận hành có thể lên đến hàng trăm triệu đô, chưa kể tiền đào tạo nhân sự và việc phải liên tục nâng cấp hệ thống chống làm giả. Với nhiều nước nhỏ hoặc là chưa giàu, tự đầu tư một hệ thống như vậy là quá sức. Trong trường hợp đó, thuê các nhà máy in tiền quốc tế in hộ thì lại rẻ hơn, ổn định và ít rủi ro hơn. Và in tiền thì cũng là một việc cực kỳ nhạy cảm về mặt chính trị và an ninh. Chính vì vậy nhiều nước chọn giải pháp đưa tiền ra nước ngoài và nhờ in hộ. Hay thậm chí là một số quốc gia châu Phi thuê các nhà máy in tiền lớn của châu Âu in toàn bộ giấy của mình. Panama thậm chí là không có tiền riêng, dùng luôn đồng đô la Mỹ để tránh rủi ro. Ecuador cũng đã từng đô la hóa nền kinh tế sau khủng hoảng, từ bỏ hoàn toàn quyền in tiền để đổi lấy ổn định. Còn Việt Nam ta thì sao? Trong một thời gian dài, Việt Nam chưa tự in hoàn toàn được tiền giấy mệnh giá cao với công nghệ bảo an hiện đại nên đã thuê in ở nước ngoài, chủ yếu từ các nhà máy in tiền lớn và uy tín. Đây không phải là vì không làm được mà vì làm chưa đủ an toàn và kinh tế. Khi năng lực công nghệ, quản trị và bảo mật đã đủ, Việt Nam mới từng bước chủ động hơn trong việc in tiền ở trong nước. Nhưng mà cái thông tin về việc in tiền này thì cũng cực kỳ nhạy cảm và không được công khai trên mạng Internet. Thế nên rất khó để tìm cụ thể về tiền Việt Nam đang được in như thế nào và in tự chủ đến công nghệ nào rồi. Chỉ biết rằng nhà máy in tiền đầu tiên ở Việt Nam thì nằm ở Sông Bôi, Hòa Bình cũ, và nhà mình thì ở gần chỗ này. Ngày xưa đi học thêm ở chỗ này rất là nhiều. Nói về tờ tiền giấy thì chúng ta đôi khi cũng quen đến cả tờ tiền polymer nữa. Thế thì tiền polymer và tiền cốt tông khác nhau như thế nào? Chúng khác nhau ngay từ vật liệu nên độ khó khi in thì cũng khác. Nói ngắn gọn thì tiền polymer, những cái tờ mệnh giá cao ở Việt Nam thì in khó hơn. Tiền cốt tông là giấy sợi bông truyền thống, công nghệ in rất quen thuộc và được hoàn thiện suốt hàng trăm năm. Khó, những cái khó đã nằm trong tầm kiểm soát của các nhà máy in tiền. Còn tiền polymer thực chất là màng nhựa đặc biệt, bề mặt trơn không thấm mực. Muốn in phải được xử lý bề mặt, phải dùng mực riêng và kiểm soát kỹ thuật rất chặt. Chỉ cần sai lầm nhỏ là mực bong hoặc lem nên yêu cầu công nghệ cao hơn. Bù lại polymer an toàn và bền hơn, nó cho phép tạo cửa sổ trong suốt, hologram và hiệu ứng 3D, những thứ rất khó làm giả. Polymer cũng chống nước, khó rách và dùng lâu hơn tiền cốt tông. Rất nhiều quốc gia đã chuyển sang dùng polymer, tiêu biểu là Úc, nước tiên phong từ cuối những năm 1980. Một số nước như là Anh, Canada và Việt Nam cũng như hàng chục nước khác cũng dùng. Việt Nam thì dùng polymer ở những mệnh giá lớn chúng ta đều biết rồi. Câu hỏi cuối cùng đó là in tiền có giúp một nước trở nên giàu lên hay không? Thì chắc chắn không phải là giàu hơn rồi. Tiền nó không phải là của cải mà chỉ là một cái tờ giấy, một cái tờ phiếu đại diện cho của cải. Của cải thực sự phải là lúa gạo, là nhà máy, là điện, là công nghệ, là dịch vụ, là tay nghề của con người. Máy in tiền không tạo ra thêm gạo, không tạo ra thêm nhà máy hay tạo thêm những kỹ sư giỏi. Nó chỉ tạo ra nhiều tờ giấy hơn để chia lại những thứ đã có. Khi một quốc gia in thêm tiền mà kinh tế không tạo ra thêm hàng hóa và dịch vụ thì chuyện gì sẽ xảy ra? Đơn giản là nhiều tiền hơn đuổi theo cùng một lượng hàng hóa. Kết quả là giá cả sẽ tăng lên, không phải vì hàng hóa xấu đi, tệ đi mà vì tiền mất giá và chúng ta gọi là lạm phát. Và những người chịu thiệt hại nhất luôn là những người nghèo. Người giàu đã có tài sản như là đất đai, cổ phiếu, doanh nghiệp, những thứ đôi khi còn tăng giá theo lạm phát. Người nghèo thì chủ yếu giữ tiền mặt, sống bằng lương cố định. Khi tiền mất giá, họ mất sức mua trước tiên. Cái mặt hàng nó sẽ tăng giá và họ gần như không có cách nào để tự bảo vệ mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.